con gà này của mình cũng lớn quá rồi các bạn. Chắc nó cũng cần đẻ rồi. Vâng, em để như vậy để nó đẹp các thành con đấy anh ạ. Em đang bón phân cho cây đỗ à? Vâng. Ít nữa mình phải mua trong gà về đây để mà chăm sóc. Thằng nào cũng vậy, nếu không chăm sóc thì mình mua luôn một thể. Mua nhiều ở đây để chăn để lấy kinh tế. Em đang vun đỗ à? Vâng, em vun hôm vừa rồi mưa nhiều quá, đỗ cũng bị nát anh ạ. Em vun cho cây nó cứng và bắt dẻo anh ạ. Thế cũng được. Em mang cốt đây để anh làm cho. Thôi, anh cứ để em làm, anh cứ chuẩn bị đi làm đi tổng muộn. Alo. Vâng vâng ạ. Vâng, em bây giờ đến ngay công trường đấy ạ. Vâng ạ. Ai gọi vậy anh? Sếp của anh gọi đến công trường em ạ. Em tưởng hôm nay anh tới công ty làm việc mà. Sao sếp anh lại gọi anh tới công trường vậy ạ? Thì hiện tại ở ngoài công trường ấy đang bị ngập lụt nên là sếp cũng gọi anh đến đó để đánh giá để xem có làm việc được như vậy không. Vâng. Vậy sếp anh đã gọi điện rồi thì anh cứ đi đi, không kiểu lại muộn ạ. Thế hôm nay em có đi thu hoạch không? Hôm nay trời nắng ráo nên em có đi thu hoạch anh ạ. Nhưng em vun đỗ xong thì em mới đi ạ. Thế cũng được. Thế bây giờ anh phải đến công trường gấp đấy. Vâng, anh đi ạ. Anh đi đây. Mấy ngày vừa rồi trời mưa to quá. Chắc là công trường của anh Sung cũng bị ngập nhiều nên anh ấy mới phải tới đó để đánh giá và làm việc. Xong chỗ này mình cũng tranh thủ đi thu hoạch. Mấy ngày mưa nhiều mình cũng phải nghỉ nhiều quá.
hẳn mình và anh Sung trồng cũng nhanh tốt quá, cũng sắp được hái ngọn để làm dưa rồi. Cũng chỉ là vì mình không hiểu ý của bố. Mình đã nói về chuyện mình và bố về quê cho Duyên biết, cho nên bây giờ bố cũng đã không muốn nhận mình là con nuôi, và bố cũng đã tức giận về quê rồi. Còn lì hẹn mà cảnh sát đã hẹn mình tới đó cũng còn 2 ngày nữa thôi, mình cũng phải tới đó. Mình không thể trốn tránh trách nhiệm được. Mình làm như vậy, nếu mình trốn tránh mình càng thêm tội nạn hơn. Vậy là mình cũng đã mất hết tất cả rồi. Người thân cũng không còn tin tưởng mình nữa. Có khi là mình phải làm lại từ đầu. Mình phải cải thiện bản thân. Suốt từ đêm hôm qua mình cũng không được ăn cái gì. Mình cũng rất là đói. Mà trong người mình cũng không còn tiền nữa. Có khi là hôm nay mình phải đi nhặt phế liệu để mình kiếm thêm thu nhập. Mình mua cái gì đó ăn, sau đó mình sẽ tính tiếp. Bây giờ mình cũng phải đi nhặt phế liệu.
bà đi đâu vậy? Tôi đang ra đồng này tôi làm cỏ rau ông ạ. Vậy à? Hôm nay tôi cũng về đây để mà tôi thông báo cho bà biết là Long nó cũng đã làm thủ tục giấy tờ và nó chuyển nhượng cái mảnh đất đó sang tên cho tôi rồi. Thế ông về đây làm gì? Sao ông không ở trong đấy mới lại thằng Long đi? Ông còn về làm gì? Thôi bà cũng đừng nhắc tới chuyện của Long làm gì nữa bà. Thế vậy à? Thôi bà, chuyện của Long nó cũng dài lắm. Bây giờ tốt nhất thì tôi với bà về nhà thì tôi cũng sẽ nói chuyện cho bà sau. Ừ, thế cũng được. Đi. Đây bà ơi, Long cũng đã làm xong cái giấy tờ đi chuyển sang tên cho tôi rồi. Rồi đến đem về cho bà đây bà xem. Thế à? Cái gì tốt? Long làm cái sổ đỏ lại cho chúng ta là cũng nhờ như Sung nó giúp cho chúng ta thế là làm lại được sổ.
Mà tại sao ông lại không nhận Sung là con là sao? Lúc đó thì tôi cũng vội vàng quá và tôi quyết định thì nó không đúng. Thôi bây giờ thì đấy tôi giao trả lại hết cho bà. Thế bây giờ ông nói chuyện lại chuyện của ông với Long là như thế nào cho tôi nghe với. Chuyện tôi và Long thì trước kia tôi cũng rất thương và tin tưởng vào Long thì tôi mới làm như vậy. Còn nếu như bây giờ thì hôm qua tôi và Long cũng đã nói nhau rồi mà Long cũng không tôn trọng tôi một chút nào cả. Thế bây giờ ông mới hiểu thật con người của Long à? Đúng rồi bà, bây giờ tôi mới hiểu rõ là bản chất của Long. Nên là hôm qua tôi mới cắt đứt tình cảm bố con với Long và tôi cũng không cho Long gọi tôi bằng bố nữa. Vậy à? Ngay lúc ban đầu á, tôi đã nói với ông rồi là thằng Long nó không tốt đâu mà ông không nghe tôi. Ông cứ nói là nó là con để sau này nó nuôi vợ chồng mình. Thế bây giờ ông về ông lại nói với tôi là thằng Long nó là không tốt. Thế là sao? Thôi bà, ngay từ lúc ban đầu thì tôi cũng thiếu suy nghĩ, tôi vội vàng tôi mới quyết định như vậy. Còn đến bây giờ tôi mới hiểu. Thế ông nói thật với tôi hay là ông lại nói dối tôi? Vài ngày nữa mà ông lại thay đổi, ông lại bố con với Long thì sao? Không có đâu chuyện đó đâu bà, tôi cũng đã suy nghĩ rất là kỹ rồi. Thì tôi cũng không nhận Long làm con nữa đâu. Lần này ông nghĩ cho chắc chắn nhá. Đúng rồi đây bà. Bà ơi, bây giờ mọi giấy tờ thủ tục sang tên sổ đỏ cho mình rồi thì tôi cũng có câu chuyện muốn nói với bà đây. Chuyện gì vậy ông? Bây giờ cũng xong hết cả mọi chuyện rồi thì tôi hỏi ý kiến bà là tôi muốn vào trong chỗ con Duyên để ở cùng với nó. Bây giờ ông bảo ông vào chỗ con Duyên ở, thế ông cũng không chấp nhận Sung làm con. Bây giờ ông vào đấy thì ông có ngại không? Bà nói như vậy thì bây giờ tôi mới nhớ ra. Nhưng mà hôm tôi cũng đang ngồi nói chuyện với Sung rồi thì Sung cũng nói là Sung làm cho tôi một ngôi nhà ở cạnh chỗ nhà Duyên để mà tôi ở đó, tôi trông nom trang trại cho Duyên mà. À, thế là Sung cũng nói với ông thế rồi à? Đúng rồi bà. Nếu như ông vào trong đấy mà Sung làm nhà cho ông thì là vợ chồng Sung lại mất một khoản tiền để lo nhà cho ông. Mà trong khi đó là Sung vẫn đang nợ ngân hàng rất là nhiều ông ạ. Vâng, bà nói như vậy thì cũng đúng thôi. Theo tôi á, thì ông cứ ở đây với tôi. Thế còn các con á, thì nó là cuộc sống riêng của các con rồi. Bà nói như vậy thì cũng đúng. Tôi cũng nghe theo bà, ở đây với bà và sau này nếu có thời gian rỗi thì chúng ta sẽ tới thăm các con. Vâng. Còn về chuyện của Long á, thì hôm trước tôi cũng đã định về đây cùng với bà rồi. Thế nhưng mà hôm đó thì Sung cũng lại đi báo cảnh sát về chuyện của Long và thường xuyên tới nhà Duyên để mà gây rối. Nên tôi cũng chưa về đây được. Hôm nay tôi mới về. Ông vừa mới nói với tôi là ông cắt đứt không còn tình nghĩa gì bố con với Long nữa. Mà bây giờ ông lại nhắc đến Long, ông vẫn còn vấn vương đến Long à? Nếu cảm thấy ông vấn vương đến Long thì ông lại về ông ở với Long đi. Không bà, đấy là tôi nói chuyện với bà như vậy thôi. Chứ còn tôi và Long thì cũng không còn tình nghĩa gì nữa đâu. Tôi chỉ mong rằng ông nói được thì ông phải làm được. Vâng, mà mọi chuyện thì tôi cũng đã lo xong hết rồi. Nhưng mà còn chuyện giữa tôi và Long thì tôi cũng chưa nói cho Duyên biết đâu. Bây giờ thì Long ạ, Sung nó cũng báo cảnh sát rồi, thì cứ yên tâm đi ông ạ. Vâng, thế bà bây giờ vào cất sổ sách đi. Ông tôi cũng phải nghỉ ngơi một lát. Thế tôi có thể ông bảo ông nghỉ đi. Người đó là Duyên thì phải. Duyên à? Duyên. Duyên à? Cô đi chụp hoài à?
Anh gọi ai vậy? Tôi đâu có quen biết gì anh đâu. Cô đừng có nói như vậy. Tôi tưởng anh cùng với bố tôi về quê của bố tôi để còn trốn tội rồi mà. Sao bây giờ anh vẫn còn ở đây? Hôm trước tôi gặp cô cũng đã nói cho tôi và tôi cũng đã nhận ngộ ra là tôi phải ở đây và đến gặp cơ quan cảnh sát. Anh lại còn biết nghĩ như vậy cơ à? Đúng rồi Duyên ạ. Tôi cũng biết là tôi có tội. Tôi không nên trốn tránh trách nhiệm. Tôi làm như vậy thì tôi cũng càng thêm tội nặng hơn. Nên tôi phải ở đây để đến ngày gặp cơ quan cảnh sát Duyên ạ. Bây giờ đó là việc của anh, tôi không quan tâm. Tôi cũng xin lỗi cô vì hôm trước tôi cũng trách móc cô và anh Sung. Bởi vì anh Sung cũng đã đi tố cáo tôi cho cơ quan cảnh sát về chuyện mà tôi đến gây rối ở nhà cô. Tôi cũng suy nghĩ lại rồi, cũng là do tôi sai. Nên bây giờ tôi cũng phải chấp nhận và đến gặp cơ quan cảnh sát thôi. Chuyện đó là đương nhiên rồi. Anh có nói hay không nói, việc anh đến gặp cảnh sát, anh vẫn phải gặp thôi. Anh làm sai thì anh phải chịu chứ. Tôi cảm ơn cô đã cho tôi lời khuyên. Bây giờ tôi cảm thấy rất là có lỗi với cô và anh Sung và cả bố nữa. Tôi nghĩ hành phạt này cũng thích đáng dành để cho tôi. Bây giờ anh cũng biết điều đó hay sao? Tôi cũng chỉ hy vọng sau khi anh thi hành án xong, anh sẽ cải tạo thật tốt để trở thành một công dân tốt, quay trở lại cuộc sống bình thường. Tôi cảm ơn cô nhiều. Thế khi nào anh mới tới gặp cảnh sát vậy? Họ cũng hẹn tôi và cũng sắp đến ngày rồi Duyên ạ. Mà anh Sung có nhà không Duyên? Anh Sung anh bận đi làm rồi, anh ấy không có nhà đâu. Mà anh tìm anh Sung có việc gì vậy? Tôi định đến nhà cô để gặp anh Sung, xin lỗi tất cả những hành vi mà tôi đã đến làm phiền ở nhà cô. Tôi nghĩ rằng anh cũng không cần phải gặp anh Sung đâu. Việc quan trọng là nếu khi anh tới gặp cơ quan cảnh sát ấy, anh cứ cung cấp đầy đủ thông tin để cho họ. Như vậy là tôi thấy cũng cảm ơn anh rồi. Cô cứ yên tâm đi, tôi tới đó tôi cũng sẽ thú nhận tất cả những hành vi mà tôi đã làm phiền với gia đình cô. Vậy là được rồi, tôi cũng chỉ mong rằng anh làm được như những gì anh nói thôi. Còn bây giờ tôi cũng phải đi về đây. Và chúng ta bây giờ cũng không còn quen biết gì nhau nữa cả. Duyên à, tôi biết là tôi cũng sai rồi mà. Cô đừng có coi tôi như là người dưng như vậy. Bây giờ tôi cũng mất hết tất cả rồi. Và tôi cũng sát đi gặp cảnh sát rồi. Mà cô còn đối xử với tôi như vậy sao? Thế trước đây tôi coi anh là người thân. Nhưng anh thử nghĩ xem, có người thân nào mà tự đi hại người thân trong gia đình của mình như anh không? Anh cứ tự suy nghĩ lại việc làm của mình đi. Đến lúc đó thì anh hãy trách tôi. Duyên à, cô đợi tôi với. Như vậy là Duyên cũng không tha thứ cho mình. Tất cả mọi chuyện cũng là do chính bản thân mình gây ra. Mình cũng không thể trách móc ai được. Mình muốn trách thì chỉ có thể trách bản thân mình thôi. Hôm nay mình cũng đi nhặt được một ít phế liệu. Chắc là ngày mai mình vẫn tiếp tục đi làm công việc này, rồi đợi đến ngày mà mình đến gặp cảnh sát thôi. Mình cũng không muốn đi làm việc gì nữa. Hay là mình tới nhà Duyên gặp anh Sung để xin lỗi anh ấy nhỉ? Mà khi nãy Duyên cũng nói là anh Sung cũng không có nhà rồi. Thôi để khi nào mình đến gặp rồi mình xin lỗi sao cũng được.
mình sẽ chọn ra những củ to và chắc để mình trồng ở vườn của mình. Mình nghĩ chỗ này cũng đủ để trồng lạc ở khu vườn của mình. Sao tự nhiên mình lại gặp anh Long ở đó nhỉ? Mình tưởng rằng anh ấy đã về quê cùng với bố rồi mà. Nhưng nếu như anh ấy nói rằng anh ấy cũng sẽ đến gặp cơ quan cảnh sát để cứu tội thì mình cũng mừng cho anh ấy, bởi vì anh ấy cũng đã biết lỗi của mình. Nếu để anh ấy về quê của bố mà gặp mẹ nữa, mình nghĩ có lẽ lại sẽ to chuyện đây. Nhưng những lời anh Long nói, nếu như anh ấy chưa làm, mình cũng không tin đó là sự thật đâu. Tượng lạc giống này tuy củ cũng không nhiều lắm, nhưng được cái củ cũng rất là chắc. Ngày mai mình sẽ đem ra phơi. Anh về rồi ạ? Em cũng vừa đi thu hoạch về ạ. Vâng ạ. Em hôm nay đi thu hoạch lạc à? Vâng ạ. Em cũng đi mua ít lạc giống về để phơi. Mình còn trồng ở vườn anh ạ. Nên củ lạc cũng chắc quá em nhỉ? Vâng. Tuy cũng không sai củ nhưng được cái là được củ nào cũng đều chắc anh ạ. Mùa này lạc nó chỉ ra được thế này thôi, còn không phải là vụ chính của nó, nên là nó ít củ là đúng rồi em ạ. Vậy ạ anh. Đúng rồi. Thế công việc ở công trường sao rồi anh? Nước lũ có bị ngập nhiều không ạ? Hiện tại là nước lũ vẫn đang tràn vào phía công trường đang làm việc của anh. Anh thấy sếp cũng báo cho anh biết rằng chờ nước rút rồi mới bắt đầu làm việc tiếp, nên là trong thời gian sắp tới thì anh cũng phải nghỉ, không đi làm nữa mà. Vâng, nước ngập nhiều như vậy các anh đi làm chắc là cũng không an toàn đâu ạ. Đúng rồi em, mà cũng không làm được việc gì cả. Lúc nãy trên đường đi thu hoạch về em có gặp anh Long đấy anh ạ. Vậy sao? Vâng. Anh tưởng Long đi về quê cùng với bố em rồi cơ mà. Tại sao cậu ấy vẫn còn ở đây vậy? Chuyện này thì em cũng không biết được đâu ạ. Nhưng anh Long cũng có nói rằng muốn gặp anh để xin lỗi anh đấy. Thế Long nói như vậy thì em bảo sao? Em nói với anh ấy rằng việc đến xin lỗi anh cũng không cần thiết đâu. Em bảo anh ấy cứ hãy đợi đến gặp cảnh sát rồi mọi việc sẽ được giải quyết thôi ạ. Em nói như vậy cũng đúng đấy. Vâng. Anh Sông này, nhưng hôm nay em thấy nói chuyện với anh Long cũng khác lắm. Có vẻ như anh ấy cũng đã biết hối hận về những việc làm sai trái của anh ấy rồi đấy ạ. Nếu mà cậu ấy mà biết sửa lỗi bản thân mình thì mình cũng mừng cho cậu ấy mà. Vâng. Mà thôi, bây giờ em cũng đi thu hoạch lạc về thì em cũng mệt rồi. Em cứ vào nhà nghỉ ngơi đi. Lát nữa anh nấu cơm. Cũng không sao đâu anh ạ. Lạc này thì để ngày mai em sẽ phơi khô. Đến khi nào khô thì chúng ta sẽ bóc ra rồi đem ra vườn để trồng anh ạ. Ở bên này, bây giờ cùi lạc em cứ để ở đây đi. Để ngày mai trời nắng thì chúng ta sẽ phơi. Còn bây giờ trời nó cũng hết nắng rồi. Vâng. Em vào mở cửa đã. Anh cứ ngồi nghỉ ngơi đi nhé. Nào. Trâu nhà dân lại vào đến đây rồi. Mình phải ra để dồn nó đi mới được.